modules is involved to cover its own area. In the low frequencies, all the modules work to cover all the areas because they are omnidirectional. Đối với tần số cao thì mỗi cái bộ phận thì mỗi cái loa thì nó sẽ đảm nhiệm một vị trí bắn tia âm thanh đến khác nhau. Còn đối với tần số thấp thì tất cả các tần số thấp nó sẽ cover, nó sẽ bao phủ tất cả các cái hướng, bởi vì nó theo cái dạng omnidirection, tức là dạng đa hướng. It means that in the high frequencies, I can make different equalization. For example, for the top modules that are involved to cover the far field. Tức là đối với tần số cao thì ông ấy có thể thiết kế được là tần số cao bắn với những cái địa điểm khác nhau. Ông có thể ví dụ là cái loa cao nhất ông có thể bắn ở phía đằng xa. Now it is more clear to see this with this line. One other interesting properties of a line array is that the sound will decrease of 3 dB every double distance instead of the point source, that the sound will decrease of 6 dB SPL every double distance. Mỗi khi nhân đôi khoảng cách thì hệ thống của line array sẽ 3 dB. 3 dB line array. 3 dB line array and 6 dB point source. Thì mỗi khi mình nhân đôi hệ thống, nhân đôi khoảng cách của cái đường bắn âm thanh này thì của line array nó sẽ là tăng 3 decibel. Còn đối với hệ thống khác, hệ thống point source bắn theo điểm thì nó sẽ là 6. So basically, according with this law, with the same power, we can have double SPL with line array. Chúng ta sẽ có cái áp suất âm thanh gấp đôi so với của line array này. So this is the directivity in the low frequencies of line array. So very wide. And this is the directivity at higher frequencies, very narrow. Hình này minh họa cho là tính định hướng của low frequency là tần số thấp, nó sẽ là rất là rộng và mang tính là bao trùm đa hướng. Còn đối với tần số cao nó sẽ là theo dạng tia và rất là hẹp. What does it mean? You can see the behavior at 100 Hz that are low frequencies. If I turn on the upper speaker of this array, the middle speaker of this array, or the bottom speaker of this array, the result is the same. For low frequency. For 100 Hz. Ở tần số 100 Hz thì cái loa phía trên cùng, loa phía dưới, loa phía dưới này thì nó bật lên thì cái tần số trầm nó sẽ giống hết nhau. So the result is the same with the up, middle, and bottom speaker. Okay. It means that the frequency response of the system of the blue one, 1, 2, 4, and 8 modules is something like this. So all the area will be affected by the amount of the number of the speaker. Because in the low frequencies, all the speaker concur to work in all the area. Đây là đáp tuyến tần số của cái hệ thống chúng ta. Đối với tần số trầm thì tất cả mọi nơi sẽ được bao phủ bởi nó theo tính đa hướng. And as you can see in the high frequencies, in a certain point, there is no difference between 1, 2, 4, and 8, more or less. Ở phía bên này là tần số thấp và bên này là tần số cao. Thì ở bên này thì bên tần số cao thì no difference, there's no difference in frequency. Sẽ không có sự khác biệt ở trong tần số cao.
So low frequency Kaplan-Meier corrected uses equalization. The amount of equalization is defined by the amount of speakers and the length of the array. The length of the array is defined by the physical size of the speaker cabinet. Um, điểm đối với tần số trầm thì chúng ta cái số lượng cái equalizer thì sẽ được quyết định bởi là cái số lượng của loa và chiều dài của cái array của mình, và chiều dài của array thì được quyết định bởi độ to của cái loa. For this reason, according with the number of the speaker, I have to make this kind of correction. So, more speaker I have, more low I have to go with the shelving low frequencies to achieve linear phase response, linear frequency response. Và ở đây thì ông ấy đang căn chỉnh tần số thấp, thì ông ấy đã căn chỉnh để mà hệ thống của mình và cái đường của mình nó được thẳng linear. This kind of control, for example, in HDL20, in line array in general, is called cluster size. That is low frequency correction. This is the behavior at the high frequencies, at 10 kHz, for example, so 10,000 Hz. If I turn on only the upper, only the middle, or only the bottom one, there is big difference because the coverage is only in the far field, only in the midfield, or only in the near field. So it's totally opposite behavior instead the low frequencies that was the same. Đối với tần số cao thì cái tính định hướng của nó sẽ khác đối với tần số thấp. Ở đây thì ông ấy bật cái loa trên cùng, loa giữa và loa dưới, thì các anh thấy là các hướng của nó sẽ hoàn toàn khác nhau. This is another slide that show you an array with 8 modules working at 16 kHz without correction due to the environmental condition. Đây là một sơ đồ của 8 cái loa trong array gồm 8 loa được bật ở 16 kHz và không tính điều kiện xung quanh, điều kiện môi trường tác động. So basically, this is an ideal behavior because, of course, we always have environmental condition that can be temperature and humidity. Nói chung là đây là một điều kiện, đây là một sơ đồ lý tưởng khi mà ở thực tế, nhưng mà trong thực tế thì chúng ta hoàn toàn là lúc nào cũng phải dựa theo thời tiết hoặc là dựa theo cái môi trường xung quanh. Nhưng mà đây là sơ đồ lý tưởng khi mà không có sự tác động của môi trường. This slide show the same cluster working with 20 degrees Celsius and 50% of relative humidity. Cái hình này thì lại miêu tả cùng một hệ thống đấy nhưng hoạt động ở 20 độ, nhưng mà cái môi trường xung quanh sẽ là 20 độ C và 50% độ ẩm không khí. So now I switch between the first and this. What is the difference? Có sự khác biệt gì giữa cái không có sự tác động của môi trường và sự tác động của môi trường? You can see that in the near field, more or less, we have the same pressure. In the far field, there is a total different behavior. In the far field, with this environment condition, we have no pressure in the high level. Sự giống nhau ở miền gần thì hoàn toàn là miền đỏ và miền vàng thì hoàn toàn là giống nhau, nhưng mà ở miền xa là những cái miền phía bên này thì nó sẽ có sự khác biệt là ở cái vùng 50 with weather với cái biểu đồ có sự xuất hiện của thời tiết thì ở phần áp suất âm thanh ở vùng xa này nó sẽ low, the sound pressure is lower, thì nó sẽ bị áp suất âm thanh sẽ bị thấp hơn. It means that at talking about the high frequencies, we can make a different equalization for each module.
okay? Because each module is involved to cover its own area. So we don't have the problem of phase cancellation because each module covers its own area. So the first module must be boosted to achieve coverage also in the far field. The bottom modules will be keep linear because here there is enough pressure level in the reference. Đối với tần số cao thì chúng ta phải mỗi cái module của tần số, mỗi cái loa nó sẽ đảm nhiệm một vị trí một hướng khác nhau. Vì thế mà đối với cái loa cao nhất thì chúng ta sẽ đảm nhiệm vị trí xa nhất, và đối với loa thấp nhất thì chúng ta sẽ đảm nhiệm vị trí gần nhất. Managing the line array in this way make the difference between a good sound and bad sound. Và cái điều này nó ảnh hưởng rất lớn đến việc là âm thanh tốt hay là âm thanh không được hoàn hảo. If you have a cheap system but you work in this direction, you will sound better than acoustic systems that is not tuned in this way. Nếu mà chúng ta có hệ thống RCF, RCF được chỉnh theo căn chỉnh theo cái hướng này thì hoàn toàn có thể hay hơn là hệ thống của Lacoustic LA nếu mà không được căn chỉnh. So talking about HDL20, for example, that is a good line array in terms of quality by price. Very less expensive than acoustic systems, but with knowledge, an HDL20 system can sound better than an acoustic system. Of course, it depends from the knowledge of the PR manager. Ở đây thì chúng ta hoàn toàn có thể mua hệ thống của RCF, và nếu có căn chỉnh thì hoàn toàn nó có thể ra được chất lượng tương đương, thậm chí còn hơn cả hệ thống của LA Lacoustic. Of course, acoustic systems are fantastic system also. So if there is a PR manager with knowledge, also with acoustic system, will sound great. It's not the place to translate this because not only for SDL. Tất nhiên là nếu mà trường hợp mà Lacoustic mà không có designer như thế này thì chất lượng cũng hơn rồi. I am without power. So this is another slide that shows the behavior of the cluster at 1 kHz, so 1000 Hz, without environmental condition and with environmental condition. As you can see, nothing changed. Lần này chúng ta sẽ áp dụng với cả mức là tần số là 1 kHz thì nothing changed, thì không có việc gì xảy ra giữa môi trường và không có môi trường. It means that the environmental condition as temperature and humidity will affect the frequencies from 3 kHz and up. 2-3 kHz to 20 kHz. The environmental condition will affect only the high frequencies. Tức là cái tần số cao từ 2 đến 3 kHz trở lên thì sẽ bị ảnh hưởng, còn đối với 1 kHz trở xuống thì nó sẽ không bị ảnh hưởng cho lắm. Because as you can see, at 1 kHz there is no difference between 20 degrees and 50% of humidity and without environmental condition. Okay. This is a frequency response of a system without environmental condition and with environmental condition. As you can see,